Thấy gì không? Chào khán giả đi nha. Của em là bản nhạc buồn, chỉ anh remix là anh sẽ lên luôn, đúng không em? Massage. Trong thời gian chờ nó khô, chúng ta sẽ rửa xe và phục hồi phần nhựa nhám. Sao là sao? Cứ vậy rửa thôi chứ, rửa như bình thường chứ sao? Okay. Xe mình mua lâu rồi nên cũng không bị sạch cho lắm. Trong cái khô thì chúng ta sẽ sử dụng lớp màu. Vì đây là sơn màu đen thôi, không cần thiết nó, chỉ cần xử lý bề mặt lại một chút là được. Ở đây là mình sẽ phủ bóng 1K. Can I be your superhero?